Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Heo nái hậu bị là một nhân tố quyết định trực tiếp đến năng suất sinh sản của đàn nái về sau, cũng như ảnh hưởng gián tiếp đến năng suất chăn nuôi của toàn trang trại. Vì vậy thì việc chọn heo nái hậu bị làm giống lại càng cần phải hết sức kỹ lưỡng, tỉ mỉ và bài bản. Giá heo hậu bị giống khá cao, nếu không có kỹ thuật chọn con giống tốt sẽ ảnh hưởng đến kinh tế của người chăn nuôi. Vậy chọn heo để làm giống cần quan tâm đến những tiêu chí nào? Đầu tiên là về vấn đề nguồn gốc. Hiện tại thì có rất nhiều công ty bán heo giống hậu bị, vì vậy quý bà con có rất nhiều lựa chọn, nên tham khảo về tình hình dịch bệnh, tham khảo một vài địa chỉ để có quyết định nơi mà mình định mua giống được tốt nhất. Khi chọn nơi mua giống thì cần phải tìm nơi uy tín, đáng tin cậy và có giấy tờ của đàn heo nái ông bà và bố mẹ. Ngoài ra, nhiều trại và nông hộ chọn những con của đàn heo nhà mình đẻ ra. Tuy nhiên, để đưa vào làm giống thì quý bà con cần chú ý, vì những con heo đó có thể tốt, nhưng khi cho vào tiến hành phối thì có thể không được những ưu điểm của con mẹ vì đã bị lai nhiều. Chi phí đầu tư ban đầu thì có thể thấp hơn, nhưng về lâu dài, lợi ích kinh tế mang lại thì nó không cao bằng do năng suất thấp, thời gian khai thác hiệu quả cũng không được nhiều. Chọn được địa điểm tốt, tiếp theo là về vấn đề chọn heo giống. Khi bước chân vào khu chọn giống, việc đầu tiên không phải là suy nghĩ xem con này có đủ những tiêu chuẩn về hình dáng chọn làm giống hay chưa, mà chúng ta cần phải xem về tình hình chung của toàn đàn, xem đàn này có khỏe không, có hô hấp không, tiêu hóa không, lông mượt không, da có xù không, hay là da hồng hào, có bị nổi nốt ở người hay không, có nhanh nhẹn hay không, mũi có dịch hay không, mũi hồng hay là ướt hay là khô như thế nào. Tiếp theo là về vấn đề các tiêu chí chọn làm giống. Sau khi nhìn tổng quát đàn heo, đánh giá được đàn heo khỏe, không bị bệnh, ăn tốt, nhanh nhẹn, khi này thì chúng ta mới đưa ra những tiêu chí để chọn như về giống và ngoại hình. Đầu tiên là về tiêu chí chọn giống. Tùy vào điều kiện cụ thể của trại nhà mình mà chúng ta chọn giống phù hợp. Nếu trại có điều kiện chăn nuôi tốt, chuồng trại hiện đại, kín đáo, kiểm soát được các yếu tố môi trường ảnh hưởng tới heo thì có thể chọn những con giống có khả năng thích nghi kém một chút nhưng mà năng suất lại cao. Nếu trại hở chịu nhiều tác động của môi trường thì ta nên ưu tiên chọn những con giống có khả năng chống chịu tốt. Không chọn heo nái hậu bị có máu cha là giống thịt như là Duroc hoặc là Bitter Anh. Ngoài ra cần kiểm tra thêm tình trạng di truyền, số con sinh ra trên lứa, số con sống trên lứa, trọng lượng sơ sinh, số heo con trên nái trên năm, tăng trọng bình quân trên ngày và hệ số tiêu tốn thức ăn. Tiếp theo là về tiêu chí chọn dòng. Chọn heo nái hậu bị giống từ những heo bố mẹ có tính đẻ sai, con đồng đều, to, mập, khéo nuôi con, trọng lượng cai sữa cao, chu kỳ động dục đều và sớm động dục sau khi cai sữa. Tiếp theo là về tiêu chí ngoại hình, nên chọn những con có vóc dáng cao to, heo đầu đàn hợp với những nét đặc trưng của dòng giống nó. Ngoại hình là một trong những tiêu chí vô cùng quan trọng trong chọn heo nái hậu bị, nên trước khi đưa vào chọn giống để mua, chúng ta nắm thật rõ về các tiêu chí ngoại hình như đầu và cổ, đầu to vừa phải, trán rộng và mắt lanh, vai và ngực, vai nở đầy đặn, ngực sâu, rộng, đầu vai liên kết tốt, lưng sườn và bụng, lưng dài vừa phải, ít võng, sườn sâu, bụng tròn không xệ, lưng và bụng kết hợp săn chắc, mông và đùi sau, mông dài vừa phải, rộng, đùi sau đầy đặn, ít nhăn, mông và đùi kết hợp tốt, khấu đuôi to, luôn ve vẩy. Lựa chọn ngoại hình ngoài các bộ phận như đầu, cổ, vai, ngực, lưng, bụng, mông, đùi ra thì 3 bộ phận quan trọng hàng đầu còn phải chọn là chân, núm vú và bộ phận sinh dục ngoài. Chân, các vấn đề về chân là một trong những nguyên nhân dẫn đến việc loại thải và ảnh hưởng đến thời gian sử dụng heo nái. Heo nái hậu bị nên là những heo có 4 chân chắc chắn, khoảng cách giữa 2 chân trước và chân sau rộng vừa phải, móng chân thẳng, không tòe, đi đứng tự nhiên, không đi bàn. Bàn chân đạt chuẩn rất quan trọng như sự phân bố trọng lượng heo nái và tránh những tổn thương trong quá trình sinh đẻ sau này của heo nái. Bàn chân đạt chuẩn cần rộng vừa phải, các ngón có khoảng cách vừa phải, ngón chân to và đều. Tiếp theo là về vấn đề núm vú. Đối với heo nái hậu bị chuẩn nên có tổng khoảng 14 đến 16 núm vú, mỗi bên 7 đến 8 vú, không có vú kẽ và vú đĩa. Các núm vú nổi rõ và cách đều nhau, càng về phía sau thì khoảng cách các núm vú càng gần nhau hơn. Khoảng cách giữa hai hàng vú đều, không quá xa hay quá gần để đảm bảo heo con bú được cả hai hàng vú khi heo nái nằm. Tiếp theo là về vấn đề sinh dục ngoài. Âm hộ nhỏ thường là dấu hiệu cho thấy hệ thống sinh sản nội bộ kém phát triển hoặc là chưa trưởng thành, nên tránh chọn những con heo như vậy vì chúng thường khó ra phối hay gặp khó khăn trong quá trình sinh đẻ. Âm hộ có quá nhiều lông vì chúng thường khó nuôi và hay bị viêm tử cung, viêm bàng quang.
âm hộ có thương tích, dị tật, ngay cả khi chúng đã lành thì vẫn có thể làm giảm khả năng giao phối hoặc gây khó khăn trong quá trình sinh đẻ. Như vậy thì trong chuyên đề ngày hôm nay, Dr. Vet đã giới thiệu đến quý bà con về những tiêu chí để chọn heo giống hậu bị tốt nhất và còn có rất nhiều kinh nghiệm mà quý bà con chăn nuôi đã đúc rút được trong nhiều năm làm việc thực tế. Rất mong quý bà con có thể để lại ở dưới bình luận để cho Dr. Vet cũng nhiều quý bà con hơn có thể tham khảo và để biết thêm. Rất cảm ơn quý bà con đã xem, ủng hộ Dr. Vet trong suốt thời gian vừa qua và rất mong quý bà con sẽ tiếp tục đồng hành cùng Dr. Vet trong thời gian tiếp theo. Một lần nữa, cảm ơn quý bà con. Chúc quý bà con chăn nuôi ngày càng thành công. Xin chào và hẹn gặp lại quý bà con ở những chuyên đề tiếp theo.